Chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn tạo một cái grid lưới để mà canh test trong Facebook, trong việc mà làm banner quảng cáo trên Facebook. Thì trên Facebook thì nó có một cái quy định đó là test không được quá 20% của hình ảnh. Đây, hình ảnh trong quảng cáo của bạn bao gồm văn bản tuân thủ nguyên tắc chung của chúng tôi, nhưng không được bao gồm 20% văn bản trong hình ảnh để đảm bảo gì gì đấy. Thì mỗi lần mà làm banner hồi trước thì mình rất là ức chế, tại vì làm xong rồi xong lên Facebook xong lại phải đo lại cái lưới như thế này thì nó rất là mất công. Đây các bạn thấy là Facebook nó chia ra lưới thì 5 ngang 5 dọc là 25 ô, 20% thì 25 chia cho lấy 20% là chia 5 là 5. Nếu mà test quá 5 ô thì bị fail, lại phải làm lại, không cho đăng. Cho nên là mình mới viết một cái plugin, nhưng mà lúc đấy thì plugin chỉ có chia 5 cột ngang cột dọc thôi. Đến khi mình mới vô tình gặp được một cái plugin rất là hay, đó là plugin gai gai, plugin của tác giả nào đấy mình cũng quên rồi, nhưng mà plugin này hoàn toàn miễn phí. Thì các bạn có thể vào website tôi học đồ họa.com để xem bài viết và download về nhé, hoặc Google cũng được. Plugin tên là gai gai, nó là extension. Đây, plugin này mình đã tải về và cài vào rồi. Đây là cái giao diện của plugin. Khi mà bật plugin lên thì bạn sẽ thấy ở đây có nút màu xanh này là nút tạo grid. Ví dụ như bây giờ mình thay vì bạn kéo những cái này chia làm 3 ô, đúng không, thì có thể nó sẽ không chuẩn. Nhưng mà khi mà bạn set nó làm 3 ô, đó, đây là chiều dọc, column count, bạn có thấy không? Column count có nghĩa là số lượng cột đó. Rồi 3 cột ngang và 5 cột dọc đi, 5 cái dòng. Mình make grid, đây các bạn sẽ thấy là nó sẽ có 3 cột, 1 2 3, 1 2 3 4 5, đúng không? Ok, thì tương tự như vậy thì mình làm cho cái ad Facebook. Facebook thì nó kích thước thường là 400 nhân cho 209. Đó, ok, thì mình sẽ chia 5 tương tự như là thằng Facebook. Đó, nó cũng chia 5, 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5, 2 3 4 5. Giờ mình cũng chia ra, xong mình làm ở Photoshop thì nó đỡ mất công ấy hơn, sẽ đỡ mất thì sẽ đỡ mất công phải lên Facebook đo đạc lại xong lại thiết kế lại, rất là mất công. Giờ mình tạo 5 cột ngang, 5 cột dọc, make grid. Đấy, bây giờ mình tạo, ví dụ như là mình có một cái banner như thế này, đấy, như thế này, giờ mình tạo đăng lên Facebook thử xem. Bây giờ mình đếm xem mà, một, đếm 1 ô, 2 ô, 3 ô, 4 ô, 5 ô, 6 ô, 7 ô. Đấy là fail mất rồi. Nhưng mà khi mà mình đếm được á, bây giờ mình nhích qua nhích lại thử một tí xem coi nó có vừa với lại 5 ô là mình ok. Đâu vậy? Này, 4 tuyệt chiêu này. Mình nhích xuống một tí, mình nhích qua một tí nè. Hoặc là mình cho nhỏ hơn. Thì để cho nó tuân thủ quy định Photoshop đó. Như vậy, mặc dù là có thể bố cục nó sẽ hơi bị tào lao một tí, nhưng mà ít nhất thì mình còn đăng được. 1 2 3, 1 2 3 4 5. Ok, cái banner này chắc chắn là đăng được trên Facebook. Đấy, thì các bạn cũng tùy biến. Đấy, để mà ví dụ như các bạn khi mà các bạn làm với lại website á, làm 3 cột chẳng hạn, thì các bạn có thể là chia làm 3 cột
rồi kích thước cột bao nhiêu á, hoặc là cái lề là ví dụ như là cái này là column guiter, là cái khoảng cách giữa các cái column, khoảng cách là cái này nè, khoảng cách này. Đấy. Cái này chính là khoảng cách, còn cái này chính là bề rộng của cái cột. Đó. Bề rộng, đây là cái số lượng này. 1 2 3, còn đây là bề rộng cột, còn đây là cái khoảng cách. Đấy, khoảng cách này. Đó. Thì quên nữa, ví dụ như là các bạn nào đang sử dụng xong muốn bật tắt á, thì nó có những cái nút ở đây. Đó. Xong rồi xóa nè, xóa grid nhanh nè, xóa rồi tạo grid canh giữa, xóa, tạo grid canh giữa theo chiều ngang, hay là lề trái, lề phải, lề trên, lề dưới, nó rất là nhanh. À, ngoài ra thì bạn có thể là custom cho mình những cái clip, ví dụ như là grid về phức tạp, chẳng hạn như website này nọ, có khoảng cách cố định để mà sau này sử dụng, thì các bạn có thể là vào set. Đó. Đây là những cái mình đã lưu rồi, những cái đã lưu nè, còn cái này là custom, cái mà mình vừa xài á, thì các bạn có thể vào phần ở đây, khi mà các bạn tạo một cái thông số. Đó. Thì các bạn sẽ có thể làm click vào đây để asset, thì những cái thông số này mình sẽ được lưu lại. Như mình asset, đây mình sẽ name cho nó là new 2005. Ok. Sale set. Thì cái new mình sẽ được lưu lại đây khi mà mình click vào chọn set, chọn cái new, thì khi make grid thì nó sẽ tạo, mình có thể là tạo nhiều grid cùng một lúc, nhưng mà click vô để bỏ đi, chọn một cái thôi. Như là mình đã có lưu cái ad Facebook ở đây, thì khi mà mình click vào chọn ad Facebook và mình make grid, thì mình không cần phải set lại thông số ở đây nữa, mình chỉ cần vào những cái set mà mình đã có. Như là bạn có thể tạo website 3 cột, 4 cột, hay là một cái khung gì đó, lưới gì đó cho mình lưu lại, sau này mình xài rất là nhanh, cần có một click thôi.